Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Theo các bạn thì nhân vật nào trong Kiếm Lai là khó đánh giá và phân tích nhất? Có ai đồng quan điểm về nhân vật Thôi Đông Sơn giống mình không nhỉ? Có nhiều đạo hữu hỏi nên hôm nay mình sẽ chia sẻ những gì mình biết về nhân vật này, rất mong nhận được sự bổ sung ở những thiếu sót mà mình chưa nói đến nhé. Về nguồn gốc của Thôi Đông Sơn thì cũng không có gì bí ẩn cả, đơn giản chỉ là một phần thân hồn của Thôi Sàm chia tách ra, sau đó nhập vào một bộ tiên thiên vô cấu chi thể mà thôi. Mà tiên thiên vô cấu chi thể là thể chất gì? Các loại luyện khí sĩ nói chung khi đạt đến cảnh giới 11 cảnh, hay nói cách khác là ngọc pháp cảnh ấy, thì sẽ có cơ hội tẩy kinh phạt tủy, loại bỏ ô trọc ra khỏi cơ thể. Từ đấy nhục thể trong tình huống bình thường sẽ không bị ô trọc nghiệm thân nữa, gọi là vô cấu vô lậu. Như thế tiên thiên vô cấu chi thể nghĩa là người sinh ra đã có thân xác vô cấu vô lậu, giống như tu sĩ 11 cảnh may mắn đạt được vậy. Còn Thôi Sàm hiện tại đang là đại ly quốc sư, tu vi đã đạt 12 cảnh, thân xác già nua mà ông đang dùng là lấy từ một đầu thượng cổ giao long luyện hóa mà thành. Cho nên một số thần thông bẩm sinh của giao long thì Thôi Sàm có và Thôi Đông Sơn cũng được hưởng kế. Ví dụ như là có thể nhìn thấu tâm hồ của người khác, kể cả họ cố ý che giấu đi chăng nữa. Trong Kiếm Lai thì tâm hồ là từ dùng để chỉ cảm xúc của người tu luyện, còn tâm cảnh là suy nghĩ nội tâm của người tu luyện. Tiếp tục nào, Thôi Sàm là cháu trai yêu quý nhất của Thôi Thành, đây chính là võ phu 10 cảnh đỉnh phong duy nhất của Bảo Bình Châu. Thôi Thành cũng có thể sẽ là người đầu tiên bước lên cảnh giới thứ 11 trong võ đạo kể từ sau khi binh gia Sơ Tổ Khương Xá biến mất. Nói thế để cho các bạn biết rằng tất cả tài nguyên của Thôi gia tại Đông Bảo Bình Châu thì Thôi Đông Sơn cũng có thể sử dụng được. Chẳng qua là ngoài lần sai khiến Thôi Minh Hoàng làm việc thì hầu như không thấy Thôi Đông Sơn sử dụng sức mạnh của gia tộc để làm những việc khác mà thôi. Xong phần thân thế chưa nhỉ? Tạm coi như đã xong phần này nhá. Bây giờ là đến phần cảnh giới, cũng không có gì phức tạp. Lúc đánh nhau với Dương Lão Đầu ở Thần Tiên Mộ thì Thôi Đông Sơn 11 cảnh. Sau khi tính kế đoạn tuyệt văn mạch của Tề Tịnh Xuân không thành thì hắn bị ngã xuống còn 5 cảnh, tức là Quan Hải cảnh. Sau đó lại không nghe lời khuyên của Tề Tịnh Xuân là thu tay lại, cuối cùng nhận kết quả là hồn phách suýt thì vỡ nát như đồ sứ. Bây giờ mới đến phần chính này, chắc hẳn các bạn cũng đã nghe từ nhiều nơi rằng mục đích của Thôi Đông Sơn đến Ly Châu Động Thiên là để cắt đứt văn mạch của Tề Tịnh Xuân, chiếm đoạt văn vận của Văn Thánh, lấy cái đó để quay trở lại tu vi 12 cảnh, rồi sau đó tiến lên 13 cảnh đúng không? Nhưng hãy thử nghĩ lại xem, ai là người gửi Thôi Đông Sơn đến Ly Châu Động Thiên? Là Thôi Sàm. Thôi Sàm là ai? Là Văn Thánh thủ đồ, là đại sư huynh của Tề Tịnh Xuân, là sư bá của Trần Bình An. Lại thêm việc Văn Thánh nhất mạch nổi tiếng là bao che cho người nhà, nổi tiếng đến mức cả cái học cung, thư viện, văn miếu đều biết luôn đấy chứ. Thế thì Thôi Sàm gửi Thôi Đông Sơn đến Ly Châu Động Thiên để cắt đứt văn mạch của sư đệ mình thì nghe nó có vô lý không? Chuyện tất nhiên mặt ngoài là đang diễn kịch cho thiên hạ xem thì không nói làm gì, nhưng mục đích sâu xa trong đó là gì thì có ai biết, có ai đoán được không? Nói ra chắc không ai tin, chứ mục đích mà Thôi Sàm gửi Thôi Đông Sơn đến Ly Châu Động Thiên đúng là làm bao cát cho Tề Tịnh Xuân đấm cho bõ tức. Mình khẳng định là các bạn sẽ không tin đâu, nhưng đúng là Thôi Sàm đã dùng Thôi Đông Sơn làm đối tượng cho Tề Tịnh Xuân chơi cờ cùng để mà giải khuây, nhằm giải trừ bớt đi một chút tức giận của Tề Tịnh Xuân đấy. Tại sao phải làm như vậy? Tại vì Tề Tịnh Xuân là tên trẻ trâu nhất trong 4 đệ tử của Văn Thánh chứ sao? Đừng nhìn bây giờ Tề Tiên Sinh rất là nhẹ nhàng, ấm áp như gió xuân, ngày xưa y cũng trẻ trâu lắm đấy. Các đạo hữu thử nghĩ mà xem, là ai nhiều bài tập quá, không muốn học nữa, đòi đi theo A Lương sông sáo giang hồ. Xin thưa là Tề Tịnh Xuân. Là ai nhân lúc Quân Thiến sư huynh giữ lấy Tả Hữu thì đã nhảy đến đạp cho Tả Hữu sư huynh một cước, vẫn là Tề Tịnh Xuân. Là ai chuyên môn mách lẻo với Văn Thánh lão tú tài khi các sư huynh làm gì đó mờ ám, lại tiếp tục là Tề Tịnh Xuân. Cho nên, việc Thôi Sàm gửi Thôi Đông Sơn đến Ly Châu Động Thiên nhảy nhót tưng bừng trước mặt Tề Tịnh Xuân giống như là gửi một bức thư mà chỉ có hai người mới có thể ngầm hiểu nội dung. Đại khái thì sư huynh muốn nói với sư đệ rằng: sư đệ nhìn xem, đây là sư huynh thời còn trẻ trâu, có phải là nhìn rất ngứa mắt, rất là muốn đánh không? Thì ai mà chẳng có một thời trẻ trâu đúng không sư đệ? Cho nên nếu không nhịn được thì cứ tạm thời đánh thời trẻ trâu của sư huynh cho đỡ ngứa tay. Ván cờ đã đi được đến bước này rồi, không thể quay đầu, sư đệ hãy cẩn thận suy xét a. Hiểu sư đệ thì khó kiếm được người nào có thể vượt qua được sư huynh, cho nên Thôi Sàm vào thời điểm này đúng là rất sợ Tề Tịnh Xuân bỗng nhiên không nhịn được lũ cơ hội đến ăn hôi kia nữa. Nhỡ đâu tính trẻ trâu nổi lên thì Tề Tịnh Xuân có thể sẽ đấm từ thằng to đến thằng nhỏ thì tan tành hết cả ván cờ kéo dài gần 200 năm của ba thầy trò là Văn Thánh, Thôi Sàm và Tề Tịnh Xuân mất thôi. Ôi, hình như hơi lạc đề mất rồi, quay lại với Thôi Đông Sơn đi nào. Trong phần 1 của Kiếm Lai 3D thì các bạn cũng đã thấy rằng chính Thôi Sàm đã tự tay cắt đứt liên hệ giữa mình cùng với Thôi Đông Sơn, nên từ đây trở đi có thể coi như hai người này là hai cá thể riêng biệt, có suy nghĩ và hành động hoàn toàn độc lập với nhau. Thế nhưng mà trên thực tế thì một số điểm mấu chốt trong trí nhớ của Thôi Đông Sơn đã bị Thôi Sàm dùng bí pháp để che lấp đi, chỉ đến khi thời cơ thích hợp thì những điểm mấu chốt đó mới đột ngột hiện ra thôi. Điều này khiến cho Thôi Đông Sơn vô cùng uất ức, cho nên người chửi mắng Thôi Sàm nhiều nhất chắc chắn là Thôi Đông Sơn. Còn chưa hết đâu, nốt son đỏ ở trên trán của Thôi Đông Sơn cũng là nơi một tia thần hồn của Thôi Sàm trú ngụ trong đó.
Cho nên, những gì thiếu niên này thấy thì quốc sư cũng thấy. Lại thêm nếu như quốc sư Thôi Xả muốn đi ra điều khiển thân xác của Thôi Đông Sơn thì thiếu niên này hoàn toàn không thể nhận biết được, cũng không lưu lại bất cứ trí nhớ nào về việc này cả. Video đến đây cũng dài rồi, những gì mình vừa nói chắc chắn không phải là toàn bộ mọi thứ về nhân vật Thôi Đông Sơn mà vẫn còn thiếu nhiều lắm. Ví dụ như Thôi Đông Sơn là luyện khí sĩ, kiếm tu hay là đạo sĩ, hoặc là vai trò của Thôi Đông Sơn đối với Trầm Bính An là gì, lại thêm nội dung về cảnh giới cuối cùng của Thôi Đông Sơn đạt đến trình độ nào, đánh nhau có mạnh không. Những nghi vấn này mình sẽ làm riêng từng video để phân tích, nên các đạo hữu nhớ ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để theo dõi nhé. Cuối cùng, mình có thể khẳng định rằng những nội dung ở trên rất ít người biết đến, cho nên hy vọng rằng những gì mình chia sẻ có thể giúp các bạn cảm thấy bớt nhàm chán hơn là nghe người khác liệt kê ra tu vi, cảnh giới của nhân vật mà không nói rõ ràng ra là với bằng đấy tu vi và cảnh giới thì đóng góp được gì cho nội dung câu chuyện. Video hôm nay dừng ở đây nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.